Hello 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì tôi sẽ cho anh em danh sách của 5 cái sĩ quan mà chúng ta xứng đáng để đầu tư và lựa chọn nhất ở trong trò chơi game Warpath. Ok. Rồi, thì ban đầu mình định xây dựng cái video clip này là 5 sĩ quan dành cho người mới. Nhưng thực tế thì sau khi xem lại cái danh sách thì nó cũng không phải hẳn là dành cho người mới. Tuy nhiên là động lực để mình làm ra cái video clip này đó là trong danh sách sĩ quan của chúng ta có rất nhiều loại. Và nhiều người chơi sẽ bị mất định hướng khi chúng ta nhìn vào cái kho sĩ quan đồ sộ như thế này. Chưa kể là các đơn vị mặt đất, các đơn vị không quân và các đơn vị hải quân. Thế thì trong video clip này chúng ta sẽ đi tìm hiểu 5 cái vị sĩ quan mà xứng đáng để đầu tư nhất. Đó là những sĩ quan nào? Ok. Trước tiên thì chúng ta sẽ bàn một chút về phần tiêu chí để đưa ra cái đánh giá của mình. Cái tiêu chí thứ nhất mình luôn luôn ưu tiên đó là dành cho những người chơi free to play. Tức là chúng ta sẽ không phải tiêu tốn bất cứ một xu tiền bạc nào để mở khóa các sĩ quan. Và cái thứ hai là các sĩ quan này rất dễ để có thể kiếm được, chứ không phải là những sĩ quan đặc biệt hoặc là mất nhiều thời gian. Giống như ở trong quầy rượu các bạn vẫn có thể sở hữu được nó thông qua nguồn free to play, nhưng mà chúng ta sẽ mất quá là nhiều thời gian để tìm kiếm nó. Cái thứ ba là có khả năng đặc trưng hóa của từng đơn vị và khả năng linh hoạt nữa. Và đâu đó nó sẽ còn có những cái phần so sánh khá là khập khiễng, nhưng mình cho rằng 5 sĩ quan này là xứng đáng để đầu tư nhất trong thời điểm hiện tại. Thì các bạn cũng hãy tham khảo ở phần tiếp theo của video clip này nhé. Rồi, trước tiên là trong giai đoạn đầu tiên, trong giai đoạn khởi đầu, chúng ta luôn luôn phải trải qua cái giai đoạn gọi là early game. Thì cô nàng Percy là một trong số những sĩ quan mà mình nhắc đi nhắc lại rất nhiều lần ở trong các cái video clip dành cho người mới. Thế thì cô nàng này là cô nàng rất dễ để kiếm được, và có được cô nàng thức tỉnh từ rất sớm thông qua cái sự kiện gọi là con đường ngoan cường. Sau khi các bạn hoàn thiện cái sự kiện con đường ngoan cường là chúng ta đã có khả năng thức tỉnh được cô nàng này rồi. Và nếu như các bạn vẫn không thể hoàn thành được cái sự kiện đó thì chúng ta bắt buộc phải nâng cấp một sĩ quan lên level 60 thì mới có thể đánh thức được cô nàng này. Và cô nàng này là hoàn toàn miễn phí và không cần phải tiêu tốn bất cứ một tượng vàng nào để có thể sở hữu được cô. Và trong giai đoạn đầu tiên thì có lẽ so với những các sĩ quan mà chúng ta phải tiêu tốn tiền bạc khác thì cô nàng này là xứng đáng là một trong số những lựa chọn rất là tuyệt vời dành cho cả người mới và lẫn những người chơi mà tầm trung ở trong trò chơi game này. Cô nàng này thì có một cái điểm đặc biệt nữa là có sở hữu một cái thẻ gọi là thuộc tính linh hoạt. Linh hoạt có nghĩa rằng là cô có thể triển khai được cho cả đơn vị pháo binh, xe tăng, bộ binh. Và sau này có thể triển khai cho cả trực thăng, xe tăng chiến đấu chủ lực, xe tăng hạng siêu nặng, vân vân. Tức là tất cả các đơn vị mặt đất là đều có thể dùng cô được. Đó chính là một trong số những tiêu chí mà mình đánh giá cô nàng này là một trong số những sĩ quan khá là tuyệt vời và rất xứng đáng để chúng ta có thể lựa chọn. Và thậm chí cô nàng này có thể theo anh em trong suốt 120 ngày đầu tiên ở trong cái trò chơi game Warpath này đó. Cho nên là đừng có bỏ qua cô nàng này nhé. Trong danh sách thứ hai của mình đó là một cô nàng dành cho các sĩ quan pháo binh, dành cho các đơn vị pháo binh. Và những người chơi về các đơn vị pháo binh thì chắc chắn không thể bỏ qua được cô nàng này. Đây là một sĩ quan mà cho đến thời điểm hiện tại mình chơi trò chơi game này 3 đến 4 năm rồi, nhưng vẫn sử dụng cô nàng này trong đội hình pháo binh của mình. Cô nàng này có một cái đặc điểm đó là cộng 1 ô tầm bắn cho các đơn vị pháo. Đây là một trong số những thuộc tính bị động cực kỳ quý giá dành cho các đơn vị pháo. Bởi vì pháo binh ưu thế của nó là tầm bắn xa, và chỉ cần hơn nhau 1 ô tầm bắn thôi nó đã khác biệt rất nhiều rồi. Cho dù các bạn có sở hữu các sĩ quan có lượng sát thương khủng đến đâu đi chăng nữa, nhưng cái tầm bắn của bạn thua đối phương
thì cũng không thể làm được gì cả. Đó là lý do mà khiến cho các đơn vị dàn phóng tên lửa rất kén người chơi để sử dụng nó là vì vậy. Bởi vì nó chỉ có tầm bắn là 3 ô thôi, cộng thêm cô nàng này nó lên thành 4 ô nhưng vẫn thua các đơn vị pháo. Pháo của chúng ta 5 ô liền. Rồi chưa kể là cô nàng này còn có một cái kỹ năng mà khá là tuyệt vời. Đó là khả năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 25% nữa. Và đặc biệt là cái kỹ năng này nó lại là kỹ năng có thể học được cho tất cả các đơn vị. Khá là tuyệt vời. Cho nên là trong cái giai đoạn đầu tiên của trò chơi, các bạn hoàn toàn có thể nâng cái kỹ năng này lên level 5 trước, sau đó cho các cái sĩ quan học tập, thì cũng là một trong số những bài toán khá là tuyệt vời đấy chứ. Bây giờ chúng ta sẽ đến các cái sĩ quan của sau 75 ngày. Rồi sau 75 ngày chúng ta sẽ có rất là nhiều sĩ quan mà khá là phù hợp. Tuy nhiên mình chỉ lựa chọn ra cho các bạn 2 cái sĩ quan lục quân mà rất xứng đáng để có thể đầu tư. Cái thứ nhất là anh chàng kiếm ảnh. Anh chàng này là một trong số những lựa chọn mà mình đánh giá rất cao dành cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Và mình cho rằng các đơn vị xe tăng hạng nhẹ là một trong số những đơn vị nó giúp cho những người mới chơi trải nghiệm một cách thích thú nhất các cuộc chiến ở trong trò chơi game Warpath này, để từ đó chúng ta nhân ra cái niềm đam mê trong cái trò chơi game này. Anh ta sẽ thể hiện vai trò của mình rất tốt đối với các đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Rồi anh chàng thứ hai là ông chú Ivankov, cũng là một sĩ quan dành cho các đơn vị xe tăng. Anh chàng này mình đánh giá khá tốt là bởi ở khả năng vừa công vừa thủ của anh ta, công thủ toàn diện luôn. Khả năng tấn công của anh ta cũng rất tốt, khả năng chiến đấu ở ngoài chiến trường của anh ta cũng rất tốt, và khả năng hỗ trợ cho phòng thủ căn cứ của anh ta cũng tốt theo luôn. Đặc biệt là với cái kỹ năng là tăng cường tốc độ hồi phục độ bền của căn cứ 5% này, rồi là tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan dành cho căn cứ của chúng ta lên đến 40% nữa. Nó sẽ khiến cho đối thủ khi mà tấn công căn cứ của chúng ta sẽ bị giảm sát thương kỹ năng sĩ quan của kẻ địch đi khá là tốt. Đây là một trong số những sĩ quan mà mình đánh giá khá là tuyệt vời. Rồi, đó là 4 cái sĩ quan dành cho các đơn vị mặt đất. Và bây giờ chúng ta sẽ còn có một sĩ quan nữa nhưng sẽ dành cho các đơn vị hải quân. Và trong tương lai chúng ta sẽ chơi các cuộc chiến mà có sự góp mặt của các đơn vị hải quân cực kỳ nhiều. Cho nên việc các bạn lựa chọn các sĩ quan dành cho hải quân cũng là một trong số những bài toán mà chúng ta cần phải xem xét và rất đáng xem xét, khi tần suất ra các bản đồ cấp độ 4 của hải quân nó cũng nhiều không kém so với các bản đồ cấp độ 4 khác. Và tương lai sau này thì các đơn vị hải quân nó sẽ làm việc nhiều hơn đối với các đơn vị lục quân và không quân nữa. Cho nên là việc đầu tư một dàn sĩ quan dành cho các đơn vị hải quân là một trong số những cái bài toán mà rất là đáng để cân nhắc. Thì trong đó anh chàng người gác thủy triều là một trong số những sĩ quan mà mình đánh giá cực kỳ cao dành cho mọi người nếu như chúng ta muốn đầu tư vào một đơn vị hải quân. Bởi thứ nhất là anh ta đang có khả năng đang có một sở hữu cái thẻ là thẻ linh hoạt, tức là chúng ta có thể triển khai vào các đơn vị tàu thiết giáp, tàu sân bay, tàu chống ngầm, tàu săn ngầm, tàu ngầm hoặc là tàu tên lửa. Cái thứ hai là anh ta có sở hữu cái bộ kỹ năng có khả năng tấn công cực kỳ mạnh khi mà tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan của đơn vị tàu chiến lên đến 30%. Thì cái kỹ năng này sau này nó có thể được kế thừa cho các sĩ quan khác. Thì hiện tại là các đơn vị hải quân chưa thể học tập được kỹ năng của nhau, nhưng sau này kiểu gì thì kiểu nó cũng sẽ có cái mở khóa cái tính năng này cho các bạn. Thế nên là việc mà chúng ta lựa chọn trong giai đoạn hiện tại thì nó là một bài toán có thể là không bị dư thừa lắm. Còn đối với các sĩ quan khác thì chúng ta vẫn có thể học tập được, nhưng mà cái kỹ năng này là cái kỹ năng cực kỳ là giá trị ở trong cái trò chơi game này. Cho nên là đằng nào thì cùng là một công học tập kỹ năng thì chúng ta có thể thức tỉnh được anh chàng này thì càng sớm càng tốt. Khi anh ta đem đến cái khả năng gây sát thương với cái hệ số lên đến hơn 2200, rồi có kỹ năng cân bằng cũng cực kỳ tuyệt vời theo, hoặc là có cả kỹ năng đặc biệt khả năng phòng thủ tên lửa nữa. Đây là cái sĩ quan thứ 5 mà mình có thể là recommend anh em, những người chơi mới mà chúng ta vẫn còn đang đắn đo và thắc mắc trong cái việc là tìm kiếm các sĩ quan hải quân nhá, hoặc là các sĩ quan khởi đầu. Ok, rồi với 50 sĩ quan như vừa rồi thì có lẽ là sẽ là một trong số những nguồn tham khảo dành cho tất cả mọi người, những người chơi mới để chúng ta cân nhắc các sĩ quan. Thì dĩ nhiên cái việc lựa chọn sĩ quan ở đây sẽ phụ thuộc vào phong cách chơi của các bạn,
phụ thuộc vào đơn vị các bạn lựa chọn là đơn vị nào, phong cách chơi là gì. Đó, để từ đó chúng ta đi tìm các sĩ quan thứ hai dành cho các đơn vị đó. Hy vọng là với video clip này thì nó đã giúp cho các bạn hình dung được cái quá trình mà mình sẽ nhắm làm mục tiêu để có thể đánh thức được các sĩ quan trong cái trò chơi game Warpath. Ok, quan điểm của các bạn như thế nào về việc lựa chọn 5 sĩ quan tốt nhất ở trong trò chơi game Warpath dành cho những người mới để chúng ta có thể theo đuổi, thì các bạn hãy để lại phần bình luận nhé, và chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm. Và lên nhớ hãy đưa ra tên sĩ quan, đồng thời nêu ra những ưu và nhược điểm của các sĩ quan đó, và tại sao bạn lại chọn 5 sĩ quan này. Thì đó sẽ là những cái bình luận cực kỳ là tuyệt vời, mang tính đóng góp để chúng ta cùng nhau hoàn thiện hơn. Ok, rồi, có lẽ là video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.